Chào các bạn, mình rất vui các bạn đã quay trở lại kênh của mình. Ở video ngày hôm nay thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái công thức về nước uống giảm cân cực kỳ hiệu quả. Trong 15 ngày sẽ giảm 15 cân. Nguyên liệu của chúng ta ngày hôm nay là sẽ có ớt. Các bạn hãy chuẩn bị cho mình một quả ớt. Ớt màu nào cũng được các bạn nhé, nhưng mà màu đỏ nó sẽ có nhiều những cái vitamin và khoáng chất hơn. Các bạn hãy chuẩn bị cho mình. Các bạn chuẩn bị cho mình 2 quả cam. Các bạn hãy bóc vỏ nhé. Các bạn hãy bỏ hạt cam để nó không bị nước của mình nó không bị đắng các bạn nhé. Các bạn hãy chuẩn bị một quả chanh. Chúng ta hãy vắt lấy nước cốt. Các bạn hãy chuẩn bị một phần gừng như thế này các bạn nhé. Chúng ta chuẩn bị máy xay. Chúng ta có ớt, chúng ta có cam, chúng ta có gừng, chúng ta có nước cốt chanh. Các bạn hãy thêm một muỗng mật ong, một cốc nước to, chúng ta đã có cái hỗn hợp uống để giảm cân. Các bạn thấy màu có đẹp không ạ? Chúng ta hãy uống trước bữa ăn từ 20 đến 30 phút. Và một ngày chúng ta uống 3 cốc như thế này. Chúng ta uống đều đặn trong 15 ngày. Thì trong 7 ngày đầu thì chúng ta sẽ giảm cân rất là nhanh. Thì 15 các bạn uống liên tục như vậy trong 15 ngày, các bạn kiên trì uống trong 15 ngày các bạn sẽ giảm được 15 kg. Video của mình kết thúc ở đây rồi. Tạm biệt các bạn. Chúc các bạn thành công.